Chúc mừng năm mới! Con giáp năm nay là Thiên, nên chúng ta sẽ giới thiệu những câu chuyện về rồng trong nền văn hóa Nhật Bản. Trong số 12 con giáp, rồng là con giáp duy nhất không thực sự tồn tại. Rồng thường xuất hiện trong nhiều câu chuyện, phim ảnh, trò chơi, vân vân. Khắp nơi trên thế giới ai cũng biết điều đó. Tuy nhiên, tôi rất quan tâm đến hình ảnh con rồng được nhìn nhận như thế nào trong nền văn hóa và ngôn ngữ Nhật Bản. Tôi cũng nghĩ như thế. Được rồi, hãy bắt đầu nào! Năm 2024 là năm Thiên. Tiếng Nhật gọi là Tatsudoshi. Rồng được gọi là Ryu trong tiếng Nhật, nhưng người ta không gọi năm Thiên là Ryudoshi. Có hai chữ kanji mang ý nghĩa con rồng. Hai chữ kanji này được đọc là Ryu và Tatsu. Về cơ bản, cả hai đều có cùng một ý nghĩa. Những chữ kanji đơn giản này là những chữ kanji được sử dụng phổ biến và cũng được dùng trong ngôn ngữ hàng ngày. Vậy chữ kanji này là gì nhỉ? Chữ kanji này được đọc là Shin và Tatsu trong tiếng Nhật. Đây là một trong những con giáp của Trung Quốc và biểu tượng của nó là con rồng. Đầu tiên, con giáp là một hệ thống sử dụng 12 ký tự chữ Hán để biểu thị năm, tháng, thời gian và phương hướng. Tatsu là chữ Hán thứ 5 trong số đó. Ban đầu, nó mang ý nghĩa tượng trưng cho thực vật đang ở trạng thái tươi tốt. Sau này, theo tập quán, nó mang ý nghĩa là con rồng và cũng thường được sử dụng trong tên người. Khi nghe đến từ rồng, bạn nghĩ đến hình ảnh gì? Tôi cho rằng có hai hình dáng. Một là có thân giống rắn, xung quanh là nước hoặc mây. Hai là có thân hình giống loài chó, có cánh và thở ra lửa. Có thể có những người liên tưởng đến những hình ảnh khác nữa. Và đây là hình ảnh có nguồn gốc từ Trung Quốc và thường thấy ở châu Á. Mặc dù không phải lúc nào cũng có cánh, nhưng nó tạo ấn tượng rằng rồng có thể bay tự do trên bầu trời. Có thể bắt gặp đồ vật trang trí hình rồng châu Á ở chùa và đền thờ Nhật Bản. Trong nhiều trường hợp, con rồng châu Á được coi là linh thiêng và tốt lành. Ngoài ra, nó còn tượng trưng cho nước và thường được tượng trưng cho là thần nước hoặc biểu tượng mang lại mưa. Còn đây là con rồng có nguồn gốc từ châu Âu. Trong tiếng Nhật, từ Dragon cũng thường được sử dụng xuất phát từ Dragon trong tiếng Anh. Cơ thể và chân của nó rất khác biệt và nó có đôi cánh giống dơi mang đặc tính đặc trưng. Có rất nhiều hình ảnh cho thấy những con rồng này miệng thở ra lửa. Ngược lại với rồng châu Á vốn là sinh vật linh thiêng, rồng châu Âu thường được miêu tả là quái vật. Đó chính là lý do tại sao rồng thường xuất hiện trong các câu chuyện châu Âu như kẻ xấu và cần được người hùng đánh bại. Người Nhật nghĩ thế nào về rồng? Hãy cùng hỏi cô Nanase nhé. 基本的な意味は同じだと思います。でもカタカナでドラゴンというと西洋の竜を思い浮かべることが多いですよね。日本語で竜という場合もシンプルな漢字の竜は西洋のドラゴンのイメージで、画数の多い漢字の竜は東洋のドラゴンをイメージする場合が多いと思います。でも人や物語の内容によって結構変わるので厳密な決まりはないんだと思いますよ。 Tôi hiểu rồi, thật là thú vị. Bạn có biết cá ngựa không? Mặc dù có hình dáng kỳ lạ, nhưng cá ngựa vẫn được xếp vào các loại cá. Cá ngựa được gọi là Tatsuno Otoshigo trong tiếng Nhật. Tatsuno Otoshigo nó hơi dài và khó nhỉ? Chúng ta hãy cùng phân tích kỹ hơn về từ này. Tatsu có nghĩa là rồng. Otoshigo là đứa trẻ bị bỏ rơi. Nói cách khác, Ryu no Otoshigo, Ryu no Kodomo có nghĩa là con của rồng. Ra là vậy. Cá ngựa trông giống như một con ngựa, nhưng cũng giống với một con rồng. Đúng vậy, và cá ngựa còn giống với một điều tương tự khác. Bạn có biết đó là gì không? Trên thực tế, cá ngựa trông rất giống với hình dạng của Nhật Bản khi nhìn trên bản đồ. Ôi, đúng như vậy thật. Phần đầu là Hokkaido. Vâng, đúng vậy. Đó là lý do tại sao khi giải thích bản đồ Nhật Bản cho trẻ em, người ta đôi khi so sánh nó với hình ảnh chú cá ngựa. Cá ngựa có đời sống rất thú vị, con đực sẽ sinh con. Gì chứ? Là thế nào vậy? Nó chính xác là cá ngựa cái đẻ trứng bên trong cơ thể con đực. Trứng được gọi là tamago trong tiếng Nhật. Những con cá nhỏ sinh ra từ trứng được gọi là chigyo.
Cá con được sinh ra từ trong túi trứng bên trong cơ thể cá ngựa đực, nên người ta nói cá ngựa đực sinh con. Nhân tiện, cá ngựa có thể sinh 1.000 con cá con trong một lần. Quá trình này được lặp lại khoảng 10 lần một năm. Vì thế, mỗi năm có khoảng 10.000 con cá con được sinh ra từ cơ thể một con cá ngựa đực. Làm tốt lắm, hãy bố cá ngựa. Bây giờ tôi xin giới thiệu một số từ ngữ sử dụng chữ kanji ryu. Thông thường, chúng tôi sử dụng phiên bản đơn giản của ryu. Đây là một chữ kanji thường được sử dụng. Chuột chuỗi trong tiếng Nhật là mogura. Nó thường viết bằng katakana, nhưng khi viết bằng kanji thì là kết hợp của từ tsuchi và ryu. Hình ảnh chuột chuỗi và rồng khá khác nhau, nhưng chuột chuỗi quả thực là sinh vật rất mạnh mẽ và sống dưới lòng đất. Lốc xoáy được gọi là tatsumaki trong tiếng Nhật. Trong chữ Hán, chúng ta thường sử dụng ryu và maku. Ở đây, chữ kanji ryu được đọc là tatsu. Lốc xoáy không phổ biến ở Nhật Bản, nhưng chúng có thể xảy ra khi thời tiết không ổn định. Vì Nhật Bản được bao quanh bởi đại dương, nên đôi khi lốc xoáy có thể xảy ra trên biển. Cơn lốc xoáy thường hướng từ dưới biển lên trời, nên trông sẽ giống như một con rồng. Khủng long có nghĩa là kyoryu trong tiếng Nhật. Trong chữ Hán, từ kyo có nghĩa là đáng sợ và ryu có nghĩa là con rồng. Quả đúng là khủng long to như rồng nhỉ? Trong tiếng Nhật, hóa thạch được gọi là kaseki. Chúng ta có thể tìm hiểu về hình dạng và kích thước của khủng long bằng cách nhìn vào xương hóa thạch của chúng. Có một loài khủng long rất nổi tiếng, đó chính là khủng long bạo chúa. Tiếng Nhật gọi là Tyrannosaurus. Nhân tiện, bạn có thể thấy mô hình bộ xương của khủng long bạo chúa tại Bảo tàng Quốc gia ở Ueno, Tokyo. Nó rất to lớn và ấn tượng đấy. Tatsutaage là một loại gà rán của Nhật Bản. Không cần phải nói nhưng nó thực sự ngon với bất cứ nguyên liệu nào. Không chỉ thịt gà, cá và các nguyên liệu khác nữa. Một lần nữa, chữ kanji của ryu được đọc là tatsu. Sự khác biệt lớn nhất giữa tatsutaage và karaage thông thường của Nhật Bản là tinh bột khoai tây được sử dụng cho món tatsutaage và bột mì được sử dụng cho món karaage. Tinh bột khoai tây trong tiếng Nhật được gọi là katakuriko. Nó được sử dụng trong nhiều món ăn ở Nhật Bản. Bột mì được gọi là komugiko trong tiếng Nhật. Từ tượng thanh kari kari là từ hoàn hảo để miêu tả cho độ giòn của tatsutaage. Hãy thử làm món ăn này nhé! Chả ô long được đọc là udon chả trong tiếng Nhật. Chả ô long có nguồn gốc từ Trung Quốc và cũng rất phổ biến ở Nhật Bản. Ngay cả trong tiếng Nhật, từ ryu này cũng thường được sử dụng khi viết bằng chữ kanji. Và cách đọc của kanji cũng theo phong cách Trung Quốc. Chữ kanji của tori được đọc là u và chữ kanji của ryu được đọc là rong. Các bạn nghĩ gì về những từ tiếng Nhật liên quan đến rồng? Tôi vẫn không thể quên được những chú cá ngựa bố. Tôi cũng muốn kết hôn với người đàn ông giống cá ngựa ghê. Thật thú vị vì có những điều sẽ không được học trong sách giáo khoa. Đúng vậy, nếu nhìn vào nhiều thứ xung quanh, chúng ta sẽ thấy có rất nhiều cơ hội cho những học hỏi và khám phá mới. Tôi nghĩ điều quan trọng là phải quan tâm đến mọi thứ, đặc biệt là trong quá trình học ngôn ngữ. Các bài học giao tiếp của Skillism có nhiều chủ đề đa dạng được giáo viên chuẩn bị. Một số bài học bao gồm nội dung về rượu sake, trang điểm và về du lịch. Bạn có thấy thú vị không? Cách tốt nhất để học một ngôn ngữ là có hứng thú và cảm thấy vui vẻ khi học nó. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để tạo ra những video giúp các bạn vừa học vừa tận hưởng trong quá trình học tập của mình. Hãy cùng nhau học nhé! Hẹn gặp lại!